Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Tôn tính đại đức thành tình, vì thứ pháp vui cập nhật biết chúng sinh, đến chiến nhiều pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tư đi vô đà la, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alahodi San Neo San Puto Xie. Namo Takata Toya Yara Arahade Tamil Tambo Datoa. The unsurpassed, deep, profound, such a wonderful Dharma in 100,000 million eons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Vô thượng tâm thâm bí diệu phá bát tiên văn kiếp đáng tạo ngộ, ngã kim kiệm văn đắc thọ trì, nguyện dạy Như Lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shen Hoa, Venerable Bhikshuni, or good no advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, thưa Sư Cô, thưa quý vị thiện tri thức, mô Phật. Quickly going over the text to refresh our memory. The past through Kalpas is numerous as most of us confused, deluded, obstructed, and afflicted by difficulties like fish swimming through nets that have been put into a stream. They may slip free of them and temporarily escape, but then they again are caught in the nets. It is for being as such as these I would be concerned, but since you have made extensive vows and sworn to cross over such offenders throughout many Kalpas, I have no further cause for worry. Trải qua trần kiếp mê hoặc chướng nạn như cá lội trong nước cuốn theo trường lưu, có lúc tạm thoát cũng sẽ mắc lại lưới, nên vì họ mà Như Lai ưu niệm. Nay ngươi đã muốn hoàn thành vãn nguyện, lũy kiếp trùng thể quảng độ những kẻ tội, thì Như Lai khỏi lo nghĩ nữa. The text here says that refers to the fact that we cycle through the wheel of reincarnation. So sometimes we fall, and sometimes we get a good birth into the heavens or human realm. But it's incessant. The revolution, reincarnation is endless, and we've been caught in that wheel since wheel for a long time. And that's what the Buddha worries about. Phật nói là Phật nhìn cái cảnh giới của mình là mình bị luân hồi trong cái lục đạo, lúc chìm lúc nổi. Lúc chìm có nghĩa là lúc mình đọa vào ác thú, tám ác đồ. Lúc mình nổi tức là mình sanh lên cõi trời hoặc là cõi người. Thành Như Lai thấy cảnh nó rất là khổ sở, thành nhờ Phật rất là lo cho mình vì cái hoàn cảnh. Mình khổ mình không có biết. This is the condition of our existence, folks. Mình không biết, mình đang rất khổ, mình không biết mình khổ.
And that's the truth of our human existence. And this is what really worries the Buddha. Phật mới lo, Phật lo tại Phật biết mình khổ. Phật thấy mình khổ. Còn Phật biết rằng mình không nghĩ là mình khổ. Why should he worry? Tại sao Phật phải lo như vậy? Because if you think you have no problems, no need to change. Tại nếu quý vị nghĩ cái gì mà không có vấn đề gì hết á, thì ta không phải đổi làm gì. Đâu cần đổi đâu. Cứ tiếp tục thôi. Go on your merry way. Tiếp tục mà sung sướng, tiếp tục mà đeo đuổi mình theo, mình muốn. Tại mình thấy cái sung sướng trong đó mà. Okay. And this is the difficulty of a teacher. Cái người thầy nó khó chỗ đó. Let me tell you in general, the difficulty of a teacher, folks, is that we see problems, but we cannot tell you. Sự thật là người thầy, người cô khó dạy lắm, tại vì thấy có vấn đề đó mà nói không được, nói không tin. We cannot tell you because if we tell you, you don't believe us. You may create offense. Oh, this guy trying something. He's up to something. Nghĩ là thầy cô đang có mưu toan chuyện gì đấy. That's why, from a teacher perspective, even including the Buddhas and Bodhisattvas, we have to wait until you come to us and ask us about your problems. Thành ra Phật Bồ Tát cũng giống như mấy thầy mấy cô vậy, là phải biết kiên nhẫn, đợi cái gì lúc nào mà thấy mà phải cần vấn đề giải quyết, tới hỏi chúng tôi mới giúp được, còn chúng tôi không thể nào giúp trước đó được. That's why we can not do anything until you come and ask for it. Okay? And even you come and you ask the wrong question, you cannot say anything either. Và những quý vị tới mà hỏi một vấn đề mà trật cái nữa tôi nói không được nữa. Chỉ giải quyết những vấn đề, chỉ cho thuốc mà cái bệnh quý vị hỏi thôi chứ còn không thể cho thuốc hơn được. So we can, we cannot give you we only can prescribe the medicine for the disease you're asking for that interests you, not the one that you're not interested. Okay? And that's the constraint from both sides. Hai bên bị kẹt như vậy. This is why the Buddha is so worried about us. Bây giờ Phật mới thấy, Phật mới lo. Nhiều sao nói bây giờ. Alright. And typically, thường chuyện thông thường xảy ra là you will not come and ask for help until it's broken. Thường cái gì tới hỏi giúp khi nào mà nó bể rồi mới tới thôi. Đúng chưa? Vui vẻ thì họ đi CD, họ ra ngoài Pháp họ chơi, họ tới bar uống rượu vui vẻ. Thì còn lúc mà chừng nào mà có vấn đề mà nan giải mà không ai chữa được họ mới tới chùa thôi. The truth of the matter is that people don't come to us. When things are fine, they hang around at the theaters, at the opera house, and the restaurants and the ice cream parlors. They only show up. You guys only show up when you have a problem you can't fix. Okay. But that's what makes it interesting too, because it's much more difficult than it has to be. Bây giờ cái người thầy nó khó lắm, tại vì vấn đề nếu mà giải quyết sớm thì nó dễ hơn, giải quyết trễ thì càng ngày nó càng khó, nên càng hao sức hơn, tốn thời gian hơn. And the sutra says here that because Earth Store Bodhisattva has made extensive vows to help these offenders, these people who create offenses, that's what is helping bring peace to the Buddha's mind. Bởi vì trong kinh nói là tại vì Địa Tạng Bồ Tát đã phát thề nguyện, đại nguyện rằng là để giúp những kẻ thích tạo tội như mình đó. Thành ra bởi vì Phật mới đỡ lo. And this is how the Bodhisattvas repay the Buddhist kindness. Đây là cái mà những Bồ Tát làm để trả ơn cho Phật, để trả hiếu cho Phật bằng cách là giúp cho mình. So this is the Bodhisattva work. Cái việc Bồ Tát đã làm như vậy. Bồ Tát, the Buddhas, when they teach the Bodhisattva, there's nothing that the Bodhisattvas can do for the Buddha's sake.
Khi một Bồ Tát tu không có cái gì Bồ Tát làm gì được cho Phật, Phật không cần gì hết, không làm gì với Phật hết. Cách duy nhất mà Bồ Tát trả lại cái ơn Phật, trả hiếu cho Phật là bằng cách giúp mình. So the only way for the Bodhisattvas to repay the Buddha's kindness is to help us. The only way. They can't do anything with the Buddha. Buddha's only anything. Okay, that's why they're Buddhas. Bởi vì là Phật ngoài Phật là Phật không cần gì mình hoàn toàn không cần gì hết. School state không cần gì hết. Cái đó là it's total freedom. Phật hay gì đó là hoàn toàn không bị ràng buộc gì, không cần gì bất cứ ai, không cần gì bất cứ cái gì. Đó là that's extremely bliss in that state. Hoàn toàn không lệ thuộc cái gì, đại thức đại lạc. So questions, ai có thắc mắc gì không? So we now on slide 340, số 430. Why does the sutra refer to us as offenders? Tại sao kinh nói mình là kẻ có tội, kẻ tội? So because the two good paths, why are they still called offenders, the gods and human? Tại sao mình sinh vào cõi người, cõi trời vẫn gọi là kẻ tội như thường? Hơi xúc phạm một tí. It's because the gods still have their own suffering. Tại vì những ông trời á cũng biết khổ nữa. What kind of suffering? Nếu trời có bị khổ gì? Các anh biết trời khổ gì không? Cái cô phải từng trả lời. Cái cô học cái thuộc nào cũng tắt này. Khổ gì? Mấy người không biết khổ đó. Those of you do not know about suffering. What do you know about the God suffering? Huh? Gods are called gods because they're there to enjoy the blessings. Họ gọi là trời là tại vì họ được sinh lên cõi trời để hưởng thụ. Mình sinh cõi người để mình hưởng thụ một nửa thôi. We born in human realm because we're here to enjoy our blessings half of the time only. The other half we're supposed to suffer. Mọi người mình á, nửa thì giờ mình sướng, mình hưởng thụ, nửa thì giờ kia mình phải biết khổ. Mà loài người điều loài trời á, in contrast, in the God's realm, it's all bliss, it's all happiness. Cái quả trời ấy, thì toàn sung sướng, không biết khổ gì. Thì cái khổ thế nào? Khổ lúc một phước nó hết là phải rớt. Nó khổ dễ sợ. The gods suffer when the blessings run out and they fall to a lower realm. That's when they experience extreme suffering. Okay, look at it this way. To give you an analogy, the suffering, since they only know bliss and entire existence, that's when they're about to lose it. That's when they experience extreme suffering. Khi một đời mình chỉ biết sướng thôi, lần đầu tiên gặp khổ, khổ dễ sợ, đúng không? Kẻ thấy có họ thành lúc đó họ khổ không thể tưởng được. Thành ra sướng cuối cùng phải khổ. So even in God's realm, they experience a lot of heavenly bliss, but ultimately they still have suffering. Questions? Do they remember their previous life? Do they remember previous lives? They do. Well, they must know what's coming. But they choose to ignore. Ông này hỏi thì cho vừa không nhớ cái trước họ sao? Họ có thần thông, mấy trời có thần thông ấy. Họ biết, họ túc mạng, họ biết cái phía trước họ là sao. Nhưng đều họ biết thì họ không lên. Just like right now, you know that when you commit offenses, you suffer. When you commit offenses anyway, you inhale anyway. So.
Thành chẳng như ngay bây giờ mình biết rồi, như physical uống rượu là hại cho mình, nhưng mình vẫn uống vậy thôi, mình vẫn hút vậy thôi. Cái đó is the nature of our ignorance. What about the human realm? Nhưng về cái cõi người là sao? In the human's realm, if we don't cultivate, we are confused. Okay? We bask in our confusion. Nếu mình không tu thì mình thiếu sáng suốt. Okay, and if we cultivate, okay, then we may not know how to cultivate. Mà khi mình tu đi nữa, chưa chắc mình biết phương pháp tu. Thành mình có thể tu, nhưng đều mình không biết diệt trừ những cái tà báo. So when we cultivate, even those people who know how to cultivate, like the externalists, they cultivate, okay, but they do not have a dharma to rid themselves of the evil retributions. And those evil retributions can be and bring a lot of hardship to us. Thành vì họ không diệt những chủng tử mà nó tạo những cái tà báo, những cái khổ sau này mình bị chứng này nặng, mình khổ nhiều. Okay. So in other words, when you cultivate Mahayana, cultivation Mahayana also revolves around ridding ourselves of the evil retribution, especially the kinds we can't handle. Thành nên tu phương pháp đại thừa mình tu là mình có phần tu mình là mình diệt trừ những cái nghiệp chướng, những cái nghiệp báo mà mình gỡ nó. Mình biết Mahayana and cultivation, we need to undo the damage. Phải biết gỡ, tu phải biết gỡ những cái ác báo. Okay? For example, the lay people from their grasping, they give rise to fighting. Chẳng hạn như người tại gia thì họ chấp trước về cái ngũ trần, thành ra đấu nhau, giành giật nhau. Okay, you fight each other over money. You fight each other over driving in the parking lot. Someone steal your parking lot, you get out hand. Dạng như hoặc là giành giật tiền bạc nhau, hoặc là lái xe mà đậu xe mà trong cái parking lot trong siêu thị đó mà người ta giành chỗ mình đứng ra đấu giành giật nhau. Okay, happened to anyone? Happened to me yesterday. Parking lot. Yeah. Before, yes. Yeah. Trying to take my car. I was there and wait, and I took that my car. See? Yesterday I go to a parking lot, and on the way out, the guy on the opposite aisle, he tried to get there, and he got on my lane and stopped. Say, "You move, you move." Say, "What do you mean?" My first reaction, I admit it. Thì khi ngày qua tới siêu thị lái vào thì mình rút ra một cái mình tính mình đi ra thì có người tới đậu chia xe này thì họ đi rồi, cái ông lái xe truck, he's a truck driver, he drove and he went in front of my car and he stopped and said, "You move." Ông gọi ông biểu tôi dời xe tôi, và tôi đi ra tôi sắp đi tới mà ông đi vào, thành ra hai người kẹt nhau, ông giờ tôi chia tay nữa. You move. You put somebody and tell the law. Put this to your car, and somebody try to knock the Yeah. So I said, "You move or I call với đồ hứng em, I call her." Lần sau tôi gọi cho cô. Yeah, so I went like this and said, "Oops."
I said, oops, I'm a left home person. I cannot do this. What if they see me? Cái tôi mới cỡ tôi đây. Em thấy không? Actually, I didn't go like this. My mind's going like this. Tell me had a blonde moment. Huh? Tell me had a blonde moment. A what moment? A blonde moment. A blonde? What's a blonde? Huh? A blonde moment? Mm-hmm. Oh, at that moment. Oh, I see. Yeah, blonde For moment. me, it's red hair. Close enough, you got everything. So my mind was going like this. And I said, I caught myself. Thiệt ra cái tâm mình tâm mình sắp đẩy hai tay lên rồi. Đó, xong mình nhớ lại thì mình là người xuất gia mà mình vỗ tay. So I see this is it helps to cultivate. Lúc đó mình thấy cái lời tôi nó lời đó là trí mình nó lại chứ tay mình trí mình nó đẩy lên một cái thì xuống nó kéo thế này. The mind is so fast that it wants to go like this, at the same time it pulls you down. That's how fast my mind was. Instantaneous. That's cultivation, folks. You catch yourself immediately. Okay? So what did I do? I backed up. I said, okay, you go. See? Anyway. So fighting, this is what we because our grasping, mình giành giật nhau, mình chấp trước thành mình đấu tranh chuyện thường, đúng không? You're fighting for your rights, right? You're fighting for your what's important. That's normal for us, right? But left for people, với người xuất gia thì cũng đấu tranh như nào? The left for people fight because they of their attachment to their own view. Tại vì tin là cái thành kiến là đúng. Happens to left for people. Người xuất gia đấu nhau chuyện đó thôi. Là đấu về cái kiến thức của đấu nào lắm. Chửi nhau trí trẻ rồi đại bảo. Rồi đêm xấu rồi. So therefore people, we very attached to our own views. Therefore, it's not uncommon to see us advertising on the paper that such a monk is wrong, and and engaged in wrong practices and stuff like that. That's why bởi vậy đối với cá nhân tôi tin là càng ngày càng tu mình phải càng bị nhục nhã, không có được chấp trước cái tín đạo này. This is why personally when you cultivate, I believe that you need to cultivate in shame. Okay, để biết nhục nhã. Thầy không có gì xấu anh. If you know you cultivate in shame, there is nothing left for you to fight for. You simplify the cultivation, your perception soul. Vì vậy mình cái chướng ngại nó bớt nhiều. Cái gì đâu mà we don't need to protect your own reputation. Okay. That's why I cultivate in shame. Tôi tu như vậy, tôi tu trong cái hèn hạ, trong cái nhục nhã. Okay. Nothing to fight for. Cái gì mà đâu. Vì that, because frankly speaking, thì cái gì ngày nay là được khen, tuần sau đảm bảo hay là tin tầm mà tiêu cũng còn. This day you may have good reputation, and you run to a guy who advertised on the paper, DRDA, Bart, or what he sees, that this guy is a bad guy, and it goes all your reputation, just like that. It's beyond your control, không làm được. Hơi đâu chắc. You need to be attached. Oh, by the way, I'm adding on the idea of publication, by the way. Get over it.
Yeah. Mình trong đó là tại mình còn tham. Nó thì cho cô không tham gia xong cho cô tu làm gì? She asked, how do we stop fighting? I said, we fight because of our greed. Particular level of people were greedy for fame. It's a very difficult thing for us. We don't have to worry much about food and money and temples and everything. But the one thing that we are very attached to is our reputation. Cái người tu chúng tôi không cần lo chuyện tiền bạc nhiều, không cần chuyện lo chuyện ăn uống, không cần chuyện lo ngủ người theo ở nha, cái đó về ăn uống mặc mình về để cái danh nó mình lo vậy thôi. We very worried about it. Okay, and people are very attached to it. That's why with me, when you go today with me, one of my texts is that is that you need to get rid of it, because with that, it's very simple. Cái lo danh nó cái rất tế nhị. Okay, it's very hard to get rid of. Cái mà ham danh nó tế nhị không bao giờ khó mà thấy nó. Very difficult to see. Okay, so if you're really a cultivator, so we have this rule of thumb when you cultivate. When people slander you, khi người ta phỉ báng mình nữa, what do you do? I'm talking slander, which is unjustified. Người ta phỉ báng người ta như vậy, những ngày nó vậy mình nữa, mình làm gì bây giờ? What do you do? I ask all of you. Yes, Mr. Celebrity. What happens to you when they slander you and destroy your reputation? Bây giờ người ta nổi tiếng đó, bây giờ tên nó xấu, chỉ bán không để xấu. What do you do? They wouldn't dare. Why not? Because. Yeah, hold this up. What you make of it is considered to be a teacher. Why? Why? Because they're pointing out the flaws in the city. It's not true. Unjustified. We'll give you a chance to not do it. Huh? Give you a chance to not do it. You're not real. Come on. If let's say they spread a rumor around that will destroy your reputation. No one would touch the CDs, will buy your music, will listen to you, will invite you to speak, will follow you anymore. What are you gonna do? They're destroying your life. Don't tell me it's a good opportunity for you to cultivate. Baloney. Be real now. What do you suggest? Hả? What do you suggest? Tôi hỏi ông giờ ông ca sĩ, tôi nói là ông biết xấu là cái ông này là ông xấu dễ sợ, ông là ông bị bại dễ sợ. Bây giờ khách không mua gì hết, người ta không nghe hát nữa. Ok, ta hại người như vậy. Ngồi đi được không? Can you sit still? Hả? Yeah. You can? Yeah. Man, you're better than me. High five. Come on. If people slander you and destroy your professional reputation, what are you going to do about it? Nếu người ta nêu xấu mình mà hại cái danh tiếng của mình, okay, vì làm gì vậy? What do you do? Huh? Fine. Keep quiet. Suppose look at your children and say, your mother, she's very virtuous. Nó con nó biết mẹ của cậu là thiếu đạo đức. What are you gonna do? Huh? You slap him in the face. Yeah, I shoot him.
Huh? Just better. It feels better, doesn't it? No, those kids. Huh? They kill people. But they don't deserve it. Talk back to them. Talk back to them. The shooting, when you kill somebody, later we go downstairs and hell. So cannot kill. Okay. Bà nói mình giả thiệt là biết mình bắn người ta là what about this? So I go like this. Make my day. Only I go back to them. It would make your day, wouldn't it? So they have the eyes goes around. Your eyes goes back. You can affect people anywhere. Come on. What I'm getting at is, have you been to a place where they slander you feel makes you so mad? Huh? If you want to kill that person? Never? Ever? Somebody tried to kill me for him. You still alive? I have. Because I was saving me. You boring. They won't kill me. You know they are really almost no more people. Okay, honey. Okay. Go ahead. You know how to my boss. Men are more violent than women. I'm looking for violence and she's not giving it to me. She refuses to give out violence. No justice in the world. There's no justice in the world. What do you mean? There's cause and effect, plenty of justice. Oh, I don't know about that. Come on, I'm talking about human emotions, so I will tell you, I submit to you that you'll be faced in this case where either your reputation, your husband's reputation, your son's reputation, your loved one's reputation is at stake, and you want to kill the person, right? That's what I'm getting at. It happens, right? You want to strangle the Your mother, your father, your favorite son, you want to kill that person. But they need to kill. You just shot him on the head, they are really looking like this. No, you bash him in the head, you crush the skull. Oh my gosh, Master. I'm talking with that kind of emotion. I think Master is talking about is just a single thought. It's not the action, the thought of kill. No. Or your You're an executor, but I started to talk yet. You're so mad. That's what I'm talking about. It is so dear to you that someone there is slightly. It evokes that kind of violent reaction from you. That's what I'm describing. You non-violent person is okay, but come on. Each one of us is faced in a situation. Anyone have that experience? So, I have. I'll say what experience I had. I'm so angry. It's angry. You want to kill it. I'm so angry. I was actually getting up to leave to go find films together. No. How often? This was a long time ago. Just once? This is one time. Okay. Một người em nói có những giận điên rồi ông mua súng bắn người ta. Ok, em hỏi có bao nhiêu lần như vậy? Không có một lần. Anyone more than once? Có ai điên rồi nổi điên muốn giết người ta mà. See? It happens. Okay? This human emotion is folks. Hey, wake up. Alright, that's my turn. He's one of them too. One of us too. This is a true emotion for many of us folks. Okay? What does it tell you? There are things that people cannot touch. Okay? In our lives. True or not? Things that we hold very sacred in our heart, very good. You can't touch it. Right? That's what I'm talking about. Có những cái trong cuộc đời mình không ai có quyền đừng tụi mình. Đúng không? Ai có như vậy hết. Đúng không? Okay. Cái đó là true. At that very moment, that's when cultivation begins. That's when the true cultivation begins. That's when the true test comes. Lúc đó là cái thực sự của tu.
Thế còn trước đó là vui chơi thôi, vui chơi thôi. I submit to you that until that moment happens, cultivation is only a lack of fun. When that moment you face your, I submit to you the moment you face your own raw emotion, you become an animal. That's what cultivation is. Lúc đó là thực tục. Okay? You don't know about cultivation yet, honey. Let me tell you. It has to make you boil. Your blood boil, you cannot hold yourself back anymore. You're about to go like this. That's when you know that the same of cultivation. Okay? Getting back, getting back to me, I just yell at them, but sometimes my heart not that, but just big love. And my heart. See, but we understand in that sense that violence to you is your mouth. Violence to me is my hand. Bà nói cái tâm bà không bao giờ bà thì nói người ta được hết. Bà chửi là bà đủ là cái gì thôi. Tôi nói mình bà tôi giống nhau vậy đó. Bà cái vũ bà vũ nữ bà hiền vĩ gì. Cái vũ phu tôi dùng tay để tôi bắn người ta. Okay, but you have to face that violent moment where your nerves are touched and you respond, you're able to respond with force. Violent passion. Okay, that's that moment we're talking about. Okay? So far we on the same page. Okay? You face that emotion that stay here, right? What do? My question is, what do you do? Làm gì bây giờ? Làm gì? Lãnh bạc hả? She decided to do this thing. Okay, folks, what I'm talking about, folks, is this. Okay, I'm giving you a drill right now that I'm telling you that for most of us would be faced with that situation at least once in our lives. Tôi nói cái gì vậy? Mình sống trong cuộc đời mình chắc chắn cái gì cả ít nhất một lần sẽ có cái trường hợp đó. Okay. Mình gặp trường hợp chắc chắn là sẽ gặp. Okay. So what she does is that she recites the Buddha's name. Tôi wise for me. Quá như vậy quá. Tôi cảnh giới tôi thua. I'm the wrong mistake. Sao cái này sao? Bắn không? Theo con nghĩ là thì nếu bây giờ cái thầy thức khách đây mà có người ta tới mà chửi thầy mắng thầy thì thầy có đủ can đảm mà để đứng nghe hoặc là người ta không có đủ can đảm hoặc là có cái đủ can đảm có quay nghi mà để nghe những cái lời người ta chửi thầy hỏi mình trước là Yeah, when you lecture and someone comes around and slanders you in front of your face and questions you, do you have the fortitude to listen to it? Okay? Khoan trả lời này. I hold off, I guess, for a while. Anyone else? What do you do? Làm gì bây giờ? Yeah. Well, in the old days, when we were rent, the rent had somebody who started different. Just right there. Right on that thing. That's what I did. You know, this is I can tell you that this is part of my experience. I admit to you, when I was a level person, my pastor gave me someone destroyed my reputation, gave me slandered my reputation. Lúc mà tôi tu, có người bị bác tôi, nó xấu tôi Ấn Độ, không nổi. I cannot, I have no place to live, no room left. Because, you know, if level people, all you have to do for us is say, let's say I'm very peaceful. Chỉ cần pha, nói là tôi là cái ông này pha nữa. All my support will try, không ai tới nghe tôi nhận hết nữa, không ai tới ví dụ tôi, người ta tới tu. Đúng không? Thành chỉ cần điều xấu nói như ông này cũng phá nhớ còn ông này tôi sư phụ mang nào cái là Phật
cả đấy, đúng không? Mình ngán nói sao ngán được, đúng không? Happen to me, happened already, but you still here. Huh? One time people lay down already. I remember then the ceremony look at people around, talk to me. And when you say you can see first you go like this, they fall down, you help. no, my one time she fall down already. And my son tell me, this is the best people to you, you know, talk back to them. Yeah. You mean that? Anyway, let me tell you, this is real because it's not only for me, it's only for all of you. Just the same, okay? The things that people do that will get you, okay? And what do you do? Okay, what do you do? Not walk away. Nothing. You do nothing. Nothing. Leaving alone is still something. See, she's interesting because she has the same problem. All of you have this fear of, of reputation. All you guys have to. This is what we're weakest. Okay, the high mighty monks and nuns are very high mighty. They soon the rumors firm say this guy breaks precepts and that kind of thing. We lose the old life. Mấy thầy với tôi bây giờ ngày nay có thể là đại hòa thượng, đại lão hòa thượng, đại sư, đại như vậy mà nghe một cái tiếng cái tâm mất sống một cái mất này không còn nữa, đúng không? This is why I have my own personal bank account. Bây giờ tôi có tiền riêng gì? Anyway, I'm learning my lesson. Anyway, I'm kidding. So but what I'm telling you is that true cultivation is when you do nothing about it. Cái tu người mà tu thiệt sự đó là không cần hoàn toàn có một phản ứng. Khá là được. Nghe là gì? Okay. Yeah. Maybe elaborate about that thing. You just blank out right on the spot or the thing by nothing. What's your physical being to be nothing? Nó hỏi tôi, nhưng thầy làm gì? Làm gì? I'm like the whole time until I calm down. That's not nothing. That's not nothing. The universe is not nothing. It's nothing to you. It depends on your level. At first it has to be like this, and then after a while it becomes nothing. Don't ask me such hard questions. Ông hỏi nếu tôi làm vậy tôi phải không? Lúc đầu sẽ như vậy đó, từ từ mới không được phải ngủ. You don't become no reaction just out from the rules. You need first to know that the optimal reaction is no reaction. So you control yourself first, and eventually it becomes no reaction. If you have to work on a job, it doesn't come without cultivation. It takes work. So tomorrow's OTV and I have to cultivate and shoot him with a shotgun. That's right. First I thought with a bazooka, and then I go back with a shotgun, and then a 44 Magnum, and then It makes your day. Yeah, and it makes my day. Okay. That's what cultivation is about, folks. Một cái vị tưởng bỗng nhiên người ta nói là mình bỗng nhiên mình phản ứng nghe mình tích là tôi từ đầu thì cứ cố bắn nó cũng cho nó đã xong đi kiếm chém một cái thấy cái đầu đó Tôi nghĩ
Some, no, you take a saber, you take a samurai sword. And then some lady, see, you gradually live like this. That's what cultivation is about. It doesn't come with hard work, folks. Give me a break. We have to earn it. Đúng không? Từ đấy là vì what I'm telling you is the truth of cultivation, folks. You need to know, first of all, that's where we want to go. And it takes time to get there. Tu là một cái đường mình biết mình tới cái chỗ đó. Mình muốn tới đó thì cần nhiều. Mình tới từ đi đâu tới cho năm tới được. Đúng không? That's the truth about cultivation, folks. If you tell me that you can go from one and get someone to no reaction whatsoever, I say, yeah, much better than I do. Or anyone else. Yes. Because here we have the voice lesson that we must not be published. So we have to talk with no futility. Because when they hear somebody trying to kill somebody, those people don't think of us, they did us to get you. Yeah. So we have to talk with not about or something. So the point here is that when the rule of thumb is when people slander you, don't justify, don't say anything. And they simply just structure and just That's the first thing. if they follow you, you use your that speech. Yeah. If you learn how to speak here, Yeah. if I had somebody to just go down my way. That's right. So thành ra mình đầu tiên phải nhớ khi người ta tỉ bạc cho nó xấu đến mặt mình. Không có linh tinh. You do not make excuses. Yes. I think does it also have to be that the person has to be aware they are mad before they can actually create that action to stop it. So if they're not even aware it's just out of control, right? Yeah. So they have to be confident to recognize that they are angry to able to stop it, or you wouldn't even start. Yes. Well, the person who needs anger management is out of control, so it's no talking sense. We all have to learn. I do. The rule of thumb is not to engage in fighting in justifying yourself. Này nó xấu thì nó xấu. Ngay cái mặt để có gì cần biết gì. Inside much fire. And say something good up. Then everything is nothing. Okay, questions, comments? Yeah. Randy would always say that, Master should always say, in any event like this, Master would always say, patience, patience, patience. That helps us. Instead of having a fuse light up immediately, he'll make the fuse will last longer and longer, so you observe our reaction to the point where we know how to control it. And that's how we cultivate. Yeah, depends on where you are. Ông nói là ông tiến hóa dài là rồi như vậy ông dài là phải từ nói là kiên nhẫn. Okay, that's because he's teaching that to the people who still have a fear. Đó là dạy cái người vẫn còn cái ngồi. Đó. Ông nói thì nhẫn đừng có đốt cái ngồi, đừng có nổ, đừng bắn xuống cái nào. But it depends on your level, because I expect a lot of my students not even have to use patience,
Because the patience is for the lower level. Because they still get angry, they need to endure it. Whereas you go to a high level, cái khi mình dùng chữ nhẫn là trình độ hơi thấp một tí, là phải cần cái nhẫn đạo, nhẫn để nhẫn tin, nhẫn cái giận của mình, cái lửa giận của mình. Khi mình trên trình độ cao hơn một tí, then you can listen to those words and those things as empty. Giờ cao hơn cái gì nữa chứ không, cái gì đâu. Cái lời bị bán hay không, đâu có gì đâu. So the slanderous words are basically empty. They're meaningless. Praise is also meaningless. Khen cũng là không, khen gì đâu, khen thì bán đâu khác gì đâu. Okay, what's the big deal? Tới là thì bác nói thầy giảng pháp mấy bà, thầy này nọ thì cũng giảng pháp mấy bà. Tới nghe làm gì? Đi dương khác đừng tí gì vậy, thấy không? Mình đâu cầu tôi nghe. Giống như câu chuyện của Đức Phật thời xưa á, ngoại đạo có theo sau lưng cử Phật xưa đó, Phật nói chung. Hỏi tại sao Phật không trả lời? Phật nói nhận nghe đãi pha ăn, cái gì đãi pha ăn nhé, mà người ta không ăn thì đồ ăn có gì đâu. Đức Phật trả lời. So cái đó bên tư tưởng gì chung. So the sutra going through sections. Basically, the person was slandering Buddha, and the Buddha didn't say anything. He remained quiet. So that guy asked the Buddha, said, "How come you quiet? Oh, you say something?" The Buddha said, if someone gives you something, Phật mới trả lời nói là nếu như người ta đưa cho quý vị một cái đồ, cho quý vị đồ, ok, mà quý vị đừng nhận thì chỉ là if you don't accept that the thing that's given to you, what happens? Well, that person who gives it to you has to keep it. Người mới trả lời nó là đưa mà không nhận thì người ta phải giữ chứ sao bây giờ? Không? Đó là bỏ. Đó là bỏ. Sometimes it could be an insult to the person who gives when you don't accept it. Yeah. They have to keep it. Khó, nghe khó đủ vậy rồi. It's not easy to do that. But that's why we go today. Bởi vì mà tu là cần biết nó khó, nhưng mình phải đi đường mới tới nó được. Just like education, giống như đi học vậy. It takes time, it takes years, a lot of work before you earn a degree. Đi học vậy, mình bỏ tiền và bỏ công phu để đi học ra cái bằng cái đồ bổ tiền này, mình vào đường bước ra cái bằng này tức không có được, tức là học. Okay. Questions, comments? Are you awake? Young man? Yeah. So, what happens when you use something? If they don't accept it, you have to keep it. Yeah, that's right. I mean, it's a two-way street. Even if something is given to you, you have to accept it before there is a contract. If there's no agreement, it's disconnected. It's disconnected. There's no meaning on the Bible. But if we offer something to the people, if you offer things to me, I would have the option of accepting it. Okay, you offer it to that box out there, you're in control. Okay, that's the problem. That's the problem. If people dare leave the box out there, they have no choice. Wherever people throw that box, they have to accept it. But if you give it to a person in person, there's a choice.
Thành ra hai cái gì vào chùa mà thấy cái thùng xương nó thấy cái thùng xương gì thấy đó là họ nhận. Ok, để đưa cái người đưa trước mặt người ta có quỳ không nhận nha. It's a bit different. Okay? It's a choice. For example, that's how we are. If suppose you do it the wrong way, the wrong path, we don't have to take it. Cả cái vị tới mà cúng dường mà cúng dường không đúng pháp, hoặc là cúng dường mà có cái gì bậy là bậy đó, mấy cái tôi thường nhận. Alright. Next, 431. When this was said, a Bodhisattva Mahasatva named Samadhisattva Master King arose in the midst of the assembly and said to the Buddha, "O honored one, what vows has Earth Store Bodhisattva made during these metakalpas that he now receives the World Honored One special praise? Please, World Honored One, briefly speak about this." The World Honored One said to Samadhisattva Master King, "Listen attentively. Consider this well. I shall not explain this matter to you." Phật nói xong rồi đấy, trong pháp hội có một vị Bồ Tát mà cả gọi là Định Tự Tại Vương Bạc Phật Đức Thế Tôn. Địa Tạng Bồ Tát từ bao kiếp đến nay cả phát nguyện gì mà ngày nay được Đức Thế Tôn ân cần tán lại, thỉnh cầu Đức Thế Tôn được tiếp cho. Lúc đó Đức Thế Tôn dạy Định Tự Tại Vương Bồ Tát để thế hãy kéo tư niệm Như Lai sẽ phân biệt giải tiếp cho các người. I read this section and it makes me bring a smile on my face. You know, it amazes me that a young man sits in an audience there and would listen to all this gibberish and he would come back to it. Tôi đọc cái phần này mà tôi thấy tôi phải mỉm cười một tí, tại cái phần này mà có cái cậu trẻ đó 16 tuổi đó, mà tới nghe mấy lời này mà không biết mà cũng trở lại nghe rồi thì isn't it special? Cái đặc biệt để sợ takes a certain kind of orientation, special kind of orientation to be able to listen to these kinds of things. Cái này là tại kiếp trước đã tu rồi, kiếp này nghe làm không bị dỗ. Okay, it takes many iterations. It takes a long time. Okay, listening to Dharma. Nghe pháp, vang pháp. Listening to Dharma, you must be attentive, and by being attentive, you accomplish the wisdom of listening to the sutra of the Dharma. Nghe pháp phải có hiểu được. Đầu tiên hết là nếu mình chú tâm mình nghe pháp, mình phát về hoặc cái vang về. What is listening to the Dharma wisdom? What is it? Listen. Vâng vậy. You heard about the truth. Nghe về cái sự thật. Pay attention, folks. You heard about the truth. Chú ý nghe cái sự thật. Because what your mother tells you may not be the truth. Cái nhiều mẹ mình nói mà chưa chắc là sự thật. What your father tells you may not be the truth. Cha mình nói chưa chắc là thật. Okay. What the monk says may not be the truth. Cái ông thầy nói chưa chắc là thật. Nhưng điều Phật nói là sự thật. But what the Buddha says is the truth. You can count on that. That is wisdom. It will not change. Cái sự thật đó, Phật dạy đó, nó hoàn toàn nó đúng, không sai, không bàn nó đổi.
mới ngộ cái mình. That's why it's called wisdom. Wisdom because you know the superior knowledge. Về là mình biết cái biết nữa, là cái biết và biết là tối đa ngộ cái mình. By that meaning, wisdom is the difference between wisdom and intelligence. Wisdom is that the wisdom that you have does not change, whereas the intelligence changes with the times and the trends. Yes? Does it have to unfold for it to become wisdom? Can you speak louder, please? Does it have to unfold for it to become wisdom? Does it have to be unfold? That's part of listening. But by listening, we don't quite understand it. You don't have to understand it. You just know all of it. Cái hồi văn về gì mình không cần hiểu nha, mình chỉ biết thôi. You hear the word of it. Cái văn về có nghĩa mình đã nghe về cái gì nữa rồi. Mình đã nghe về sự thật rồi. Mình không cần hiểu. It's not about understanding yet. It's just about hearing about it, knowing about it. Something called truth. Okay, so that's called listening wisdom. Think about it. How many things you hear in your life that's not true. Most of what you hear in your life is not true. Đúng không? It's not true. So most of the things, đúng là cái phần lớn gì mình nghe cuộc đời mình gọi là sai. Cái đó được gọi về. Yes. Let's say you don't speak Chinese, but you listen to great masters and Paul's recording in Chinese. Does it have the same effect? Ác ôn đồ gì đó. You know what she asked? Suppose you listen to Master Shane Hua's explanation. Biết cái dạng nó nói gì? Nó hỏi con nhỏ sao nó hỏi là để như nghe Tiên Hoa giảng tiếng Tàu không hiểu gì hết. Có huề không? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Mấy cái tiếng đồng hồ để tôi suy nghĩ đi nữa. What do you think, John? Hả? I'm warm. You warm, yeah, very good. You're close, yes. Is there any wisdom in there? Do you hear the question? Yes. Well, is there? Có hề không? Không hiểu nhưng không hiểu. Con nghĩ cũng có huệ. Tại vì một khi mình muốn lắng nghe, mình nghe không được thì mình ráng tìm hiểu hỏi. Tôi đâu biết gì mà hỏi đâu. Hỏi gì vậy? Nghe hỏi cái gì mà mình hỏi. Hỏi cái gì đâu, hỏi cái gì đâu. Những cái gì đâu? Những cái gì? Những cái gì? Cái kèo không? Mọi người là những cái gì? Hỏi nó có hề. They say, yeah, why you translate it? I said, translate what? Where is the hearer listening? Where is the hearer listening? Translate what? All you hear is what? You don't hear anything. Chị nghe thì nó hỏi gì đi, không nghe thì tôi hỏi gì không? Chứ không hề. Mà có bây giờ là đủ kiên nhẫn mà ngồi lắng nghe là cũng có thể. She says if you have patience to listen and listen because you don't understand anything, that's wisdom right there. Thì mình sẽ làm là anh nghĩ của bạn nữ đó, yeah. I remember a story. Someone, I forgot who said that
the patriarch listened to the missionaries reciting when talking about the sutra, and then he got the whole thing. Hay như thế thì tôi nghĩ ra rồi, tôi nghĩ ra. I was told that in Vietnamese. I just thought of it. Precisely. Hay là lời nghe hiểu không? Excuse me, Master. Yeah. I think everything is not true. The boss says everything is not true. Maybe it's not that. This will be from the sky. They have real truths from the Buddha say everything. But from here, just let me. I have so much. When I'm married, I have children, I have everything. After they marry, they go away. So I feel like my single again. So everything is my empty income. Maybe when they say I go, it's empty and go. So it's everything not true. But the fact, the Buddha say the fact, the central is true. Everything we have to follow the thì không nghe không hiểu trong có vẻ gì lắm. Okay, thì như vậy. So if you don't understand Chinese, okay, what's wisdom is there? Of course there's wisdom. Why is that? Tại sao có vẻ đó? Tại sao nghe không hiểu mà có vẻ được? Không phải là ta kia nhận cái I'm telling you, don't say it is with patience. Patience, wisdom. Doesn't work like that. Có thể gì đâu? Yeah. What? It gets started in consciousness, right? Very good. You know. Cái huệ thầy, huệ Phật không có huệ sanh, huệ tham, huệ si thì có. Thì ngạo ngồi với nó không hiểu, nói tào quá, nói không hiểu, nó biết gì rồi. No way, you don't know how sang it's a wisdom of greed and anger is stupidity. Yeah, I said it, that's right. You should listen for 15 minutes in Chinese and you say, you're wasting my time. I go all the way up here to spend, listening to all this gibberish for nothing. Anyway. Understanding is at a conscious level. Mình hiểu với cái ý mình đó không? Nó không có liên quan đến cơ thể. It has very little to do with your wisdom. It only has a lot to do with Amy's wisdom, but not the rest of our wisdom. Okay? Vì thường ta nói về họ hiểu lầm về cái ý, về cái hiểu, về cái biết. Nó không cần cái ý như vậy. So far so good. Meaning that wisdom is something that is a lower level, a deeper level than understanding. So you can have wisdom without understanding, first one. Understanding has to do with how you can explain it to others and to yourself. Hiểu thì hiểu thì mình có thể từ giải thích được, giải nghĩa cho mình, hoặc giải nghĩa cho người khác, giải thích cho người khác mới gọi là hiểu. Còn về mình chỉ biết không những cần giải nghĩa cho người khác. Wisdom means that you just know, you don't need to explain it, you cannot explain it. Next wisdom level. So far so good. You see, you go to get education so you learn how to explain to others. Okay, it's not wisdom. Mà đi giáo như có giáo dục dạy mình để giảng gì là người ta, tức giáo dục không có dạy mình có thể giáo dục giáo dục thì dạy mình cái gì cũng So far so good. Education gives you an understanding, does not give you wisdom. It's not a focus of education.
Yes. How can you have wisdom without understanding? For example, greed. We can explain greed, but I know down in my heart, greed is one of the biggest things that causes us to fall. Yes. I can explain greed, but to know that it causes a fall, I can explain to somebody else. I don't understand. It's parallel, John. Once I understand, you can explain it. You guys, you might get excited. Oh God, this is wonderful. I like this principle. Nó đi song song với nhau. Để hỏi đáp câu hỏi. It's a good question, by the way. Hỏi là nếu không hiểu có nhiều người vậy đâu. Thì nó song song với nhau. Khác người hiểu là cái tâm nó nhảy cái này nhiều quá, cái này hay quá, cái này hay. Đó là cái hiểu. At the same time, there's something called wisdom. You recognize, wow, this is spirit. You just know it's the right thing. Có cái phần khác song song mình cũng yên tâm, mình có chỗ nào nó chỗ đúng, cái này nó đúng. That's wisdom. It's not understanding. It's just, it clicks. I know what's right. I'm not making sense to you, all of you, to begin to hear. Something inside you clicks, right? I think what I should explain to you, it clicked inside of you. That's wisdom. You can't justify it, you cannot explain it. If something clicks, it says, it makes sense. That's all you get. That is wisdom. Mình nghe, mình dù nó nhiều, tự nhiên cuộc tâm mình nó nhảy, nó tự nhiên cái đó là về của mình. Đúng vậy, tự nhiên nó nói đúng rồi, đúng tâm nó là cái đường. Đó là so far so good. It's very simple. People don't realize it. It's a parallel. It's a two-lane thing. Cái gì không có về thành công điểm thì được hai phần khác nhau. Nó hai giống như cái sao lộ hai đường là cái trí mình. One lane is your conscious mind. So keep on saying, I like it, I understand, I'm great, he's great. Okay. Cái tâm cái trí thức mình nó hòa hiểu, nó thấy được, nó giảm nhẹ được, nó nhảy tưng được, nó vui. Còn cái phần kia nó nhẹ, nó sâu, nó kín vậy. And the other side, the other lane is much more subdued and much more subtle. It just clicks. It says, yes, there's the connector, there's the receptor here. Nó lắp được. There's the connector here. Cái phần cái gì đó là nó lắp vào được. Mình hiểu là được. Okay? That is wisdom, the wisdom part. So far, so good. Nghe hiểu chưa? Okay. Now, the question still unanswered. Chinese. Chinese is like Greek. How hard? What wisdom is there? Để cũng chưa trả lời được là nghe tàu, nghe tiếng ngoại quốc, mà nghe thì có thể gì đâu. So what wisdom is there? Mặc dù mình nghe mình không hiểu, ý mình không hiểu, nhưng nó qua lỗ tai mình nữa, thì nó vào trong cái tiềm thức của mình. Chứ đừng có nhìn nữa, không được. So even though you listen and your mind, your conscious mind does not understand it, because your hearing organ, your hearing mechanism is such that it enables you to access through the second lane and stores it into your alive consciousness. Thành mặc dù không hiểu cái đó gì nữa, cái nghe mình nó tạo cái hình tượng trong cái nhận thức của mình, cái đó cái của cái phục vụ của mình. Wisdom is your asset. Huệ là cái tài sản của mình. Muốn có tài sản phải nó vào trong cái thành của mình được chứ. Okay, so the hearing creates assets in all of us.
through the secondary lane. Remember, there are two lanes here. One lane, the man says, the guy, the conscious mind, có hai cái đường lái luôn. Đường đầu tiên hết là cái người, cái trí mình nó nói nó có hiểu, nó cái này nó hiểu, cái này nó hiểu, vâng cái này. This lane here, if you try to access through the lane of the conscious mind intercepts that this is nonsense. He throws it away. This is Chinese, this is Greek, this doesn't mean anything to me. Throws it away, so wisdom in it. Okay? Trí mình nó nói cái này cái chữ ngoại quốc mình hiểu, mình vâng nó đi, đừng ký gì vậy, đừng không cần ký gì vậy, ký gì mình đây. But the second lane doesn't have that interceptor process. It will accept everything that stores in its consciousness and makes yours. Tại cái làm cái gì vậy là nó không bị chặn lại, nó vào nó thành của mình được. Mình bây giờ mình muốn con cái đó mới thành của mình, mới gọi cái về mình. So what happens is that if it goes to the second lane, then it can enter your system, our system, and become part of our system. That becomes ours. So far, so good. Man, you hear it. You see that mechanism? It's very simple. You don't realize it. Yeah, what's that? Can we play it for the kids while they're speaking? What's that? Can we play the Yes. Great Master Chenpa's Yes. lecture while they're speaking? Yes. Is it disrespectful? Yes. Still registers. No, but is it disrespectful because it's a sutra lecture? Well, it's not. It's respectful, but you still planting the seeds. It's a different thing. Okay. No, different aspects, but there's an aspect where the hearing thing creates a seed, creates wisdom seeds. Tại cái thời khi mình nghe được thì mình tạo được cái định về mình có không được. So far so good, yeah. If we go to the park and just bring a boom box, that place is Yeah, what about it? Is that appropriate? Well, you probably wouldn't be here a lot of plays. So có nhiều người hỏi là thế tới ba phà rồi xong rồi đem máy bật máy to ngon nghe giảng tin to thì to có được không? Nghe được chứ, chắc người ta nhiều người sẽ tham tiền của mình. Yeah. Can you keep the volume very low so the other person doesn't hear but this is good at this certain time? Even if they can't hear it? Can they have anything? If they can't hear it, then it doesn't register. That's why it's called hearing wisdom. It has both a hearing organ. Bởi vì ngoài cái văn huệ là tại nó qua có cái lỗ tai mình, qua cái tính giác của mình mới thành chủng tử huệ được. Đến qua lỗ tai xong thành chủng tử. Now so important. Now you realize the importance of listening as a first step. Bởi vì ví dụ là phải cần nghe. Okay? Cái bọn nào đó cảm thấy biết liền để nó là cái tuệ nó nhảy lên. Hiểu là hiểu thôi, còn đâu có gì về đó. Telling her that understanding is a little to do with wisdom. But you need to understand before you can explain it. Để phải hiểu mới giảng được, không hiểu mới giảng được. Nếu không hiểu không thể, không hiểu mới giảng được đâu. Không giảng được, không hiểu không có được. So that's why a lot of wise people, they may have wisdom, but they cannot explain.
Thành ra bởi vì mình tu từ lần đầu tôi dạy cái gì tôi phải bắt cái gì dùng cơ thể đó để giảng. That's why I'm starting off the process where I explain to my students right now, but eventually I will encourage them to start speaking Dharma because they need to learn to go through the same process to deepen their wisdom. Okay. Question? Yeah. So if people who have wisdom but cannot explain, how do you pass the wisdom on to the following generation? It's useless. Can't help much. Câu hỏi những người có thể mà không biết giả thì sao mà truyền cái pháp lại cho đời sau, nó sẽ truyền được. Mấy người nó chả có lợi. Because we need people need to understand, because this is how we train to function. Mình cái cá nhân mình là hiểu thì mới yên được. Mình cần phải làm. We need to go through that understanding process of communicating to others. Phải qua cái hiểu mới có sự liên hệ với người khác. Thành cái về xong rồi phải hiểu. Alright? So that's why even though you listen to sutra lectures in a different language, let's say you sit there and someone says in a language you understand and translate to different language, what happens? You keep on feeding seeds wisdom into your system, you're not wasting your time at all. Thành quý vị nghe pháp, nghe giảng pháp mà nghe hiểu xong rồi nghe tôi dịch không dịch ra tiếng khác, xong không dịch tiếng khác nữa, không phí thì giờ đâu nha. Mình nên trồng cái chủng tử huệ của mình, có tăng thêm cái không tiếng, không phí thì giờ của mình. Alright. No question? And then the next time, yes. But this is the three wisdoms. I don't understand. Where? Bottom page. I'm not there yet. Oh. Ask again. Okay, and then the next one is contemplation wisdom. Cái gì là cái quả huệ. So you hear it, and then cái quả huệ là cái gì? Là một khi mình nghe rồi thì once you hear it, you have the seeds in your consciousness, in your life consciousness. Cái ai là giải thích mình nó có cái chủng tử rồi. Alright, and then as you cultivate, khi luôn đầu tu thì những chủng tử nó chín, thành nó thành cái đó là cái quả huệ. So when you have all these seeds in your life consciousness and you begin to cultivate, these seeds will then mature, and that produces the contemplation wisdom. Yes. Is that when you enter samadhi? I can't hear you. Is that when you enter samadhi? Is that when you enter samadhi? It's a tough question to answer because I don't know. Not always. Not always. It has nothing to do with this. Wisdom and samadhi are different things. Okay. But you have to go through samadhis to get there. Yeah, the samadhi kicks the door open.
Okay, but then it's only a process kicking open, and then it's a different thing. We need samadhi power to penetrate. Sao hỏi là cái đâu gọi là định lực không? Tôi nói cái định lực nó cái thể cái định lực nó khác nhau. Cái định lực nó làm mình xuyên qua cái tường mới thấy được cái huệ bên kia. So the samadhi power allows you to break through to the other side of the wall. The other side of the wall is wisdom. Cái phía bên cái tường là cái huệ. Cái định lực, tôi cần cái định lực nó đẩy mình tung qua cái tường. So you need the strength of the samadhi power to break through the wall, to penetrate the wall. So far so good. Okay, that's contemplative wisdom. Cái đó là cái quán huệ. Chúng ta cần định lực, cần phải tu mới có được. So this is what's lacking in the academia. Cái mấy người mà trong cái mấy người thầy dạy đó, mấy người what's academia in Vietnamese? Mấy giáo sư này nói thì tại vì họ không có tu, thành họ được cái văn huệ nhưng mà họ không có được cái quán huệ. Không có đủ cái định lực để mà mở cái quán huệ. So what happens is the people in academia who do not cultivate, or people who do not cultivate, they may have the hearing wisdom, but they do not have the contemplative wisdom. Much deeper level. Nó sâu hơn nhiều. You need samadhi power for that. Và cần cái định lực mới có được cái quán huệ. Okay? There's no substitute for it. You need to contemplate. You need to cultivate for you to have, reciting a mantra or reciting a Buddha's name. Tu đi, ta phải tụng niệm Phật, tụng chú hoặc là lạy Phật này nọ. Cái đó là cái lo tu, mới có thể mới phát được. So you need to do some form of cultivation for the wisdom to unfold. So far so good. Nghe được không? Okay, and finally, there's something called Vạn Tiểu Tu. Cultivation wisdom. Cái cuối cùng là cái tu về. Cái tu về là cái mà cái giác ngộ đó. Cultivation wisdom is basically enlightenment. It's a highest level of wisdom. Okay? Don't understand it, that's okay. So the three wisdom here must be the three wisdoms of listening wisdom, hearing wisdom, contemplative wisdom, and the cultivation wisdom. That's what the three wisdoms refer to. Thành ra tu là phải muốn nghe pháp, văn pháp là phải có đủ ba cái loại huệ này mới gọi là triệt sự, mới triệt sự gọi là nghe. So that's why when you listen to sutras, you listen with the objective of unfolding these three kinds of wisdom. Thành nghe pháp là mục tiêu mình cố gắng mình mở ba loại huệ. Don't sell yourself short. Đừng có khinh thường mình. Cái đừng nghĩ là mình dốt quá, mình được tí là đủ rồi. Do not say don't be so satisfied with so little. Say I'm no good at this. I have no cultivation experience. I'd be happy with just a little bit. You're selling yourself short. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? Bottom line here, folks. Bottom line here is that first you need to listen
Thứ nhất mình phải nghe. Phải nghe Pháp. You have to listen to the Lord. And then you need to do some kind of cultivation. Xong mình phải tu. Okay. Thì như vậy huệ mới phát được. That's how the cultivation, that's how the wisdom unfolds. Questions? No? Okay, next. Okay, there's a Samadhi self-mastering self-mastery king Bodhisattva. Dùng từ Đại Vương Bồ Tát. He's a Mahasattva. Đó là một người vị Mahatát. Mahasattva is Sanskrit for Great Bodhisattva. Mahatát là tiếng Phạn cho Đại Bồ Tát. He's attained self-contained existence through Samadhi. Nhờ tu định mà đạt được cái tự tại. The free from worldly love, không bị vướng vào cái tình dục nữa. Obtain chant from leaving desire and accomplish limitless merit and virtues. Đắc được cái thiền, pháp môn thiền là nhờ ly dục và thành tựu được vô lượng công đức. In the four compartments, it's never apart from samadhi. Trong cái bốn cái oai nghi đó, khi nào ở trong định thôi. Alright. Chapter 4. Once we are on slide 436. Once limitless assumptions of Nayutas or Kalpas ago, there was a Buddha named all knowledge accomplished thus come one. The one who worthy offerings, the one of proper and pervasive knowledge, the one perfect in clarity and conduct. Well gone one unsurpassed knight who understands the world, regulating and subduing hero, teacher of gods and humans. Oh, there's a typo here. The Buddha, the world honored one, the Buddha's lifespan was 60,000 kalpas. Trong quá khứ cách đây vô lượng A Tăng Kỳ Na do thà bất khả thuyết kiếp, thời ấy có Đức Phật hiệu nhất thế trí thành tựu Như Lai ứng cúng tránh biến tri minh thành túc thiền thể thế gian giải vô thượng sĩ điều ngự trưởng phu tiên nhân sư Phật Thế Tôn. Thọ mạng Phật là 6 vạn kiếp. We on slide 439. The Buddha has 3 wisdom. Có ba cái loại huệ. The first kind is all wisdom. Cái đầu tiên ấy là nhất thiết trí. Nhất thiết trí là gì? It penetrates all inner and outer primary dharma marks. Là liễu tri nội ngoại nhất thiết pháp tổng tướng. Có nghĩa là thông đạt được tất cả những cái bên trong bên ngoài những cái pháp tướng. Okay. What are the primary marks? Emptiness mark, the wisdom of the two vehicles. What it means is that cái tổng tướng cái gì? Cái tướng mà họ hiểu là gì? Cái tổng tướng họ hiểu đó, họ hiểu được cái không, họ thấy được cái không gì. So what emptiness mark do they see? Danny? Empty mark? Yes. What do they see? Emptiness mark.
Nothing. Yes. Nothing of what? Cái không có gì chưa con? Tướng không là gì? Có bằng chưa? He said, no, I asked her, what is emptiness, Marcy? I don't know. I said, I'm going to graduate and gradually have a bachelor's degree in Buddhism. The emptiness mark that's being referred here is the emptiness of the self. Cái tướng không này, cái không của cái ngã. They see that is no self. Không còn thấy cái ngã nữa. Cái ngã là không rồi. They see they have no more notion of the self. The self is gone. Right now you sit there and say, I listen to sutras. Right? Quý vị ngồi nói, tôi đang nghe giảng kinh. Nghĩa là gì? Cái ngã nó vẫn còn. Còn cái ngã là nghe. The still self that listens. The self is not empty yet. The two vehicles, the listen sutra is no one listening here. Cái người mà gì vừa nghe giảng kinh nó không có ai nghe. Ta không còn ngã nghe. Question, text, you have a question for us? Not really? What kind of nonsense? If there's no self to listen, what is there to listen? Nếu không có ngã nghe thì có gì nghe, ai nghe bây giờ? Hả? Nó tầm bậy, nói gì tôi nói gì tin đấy. Khổ quá. Hả? Where's your mind? Where's your smart? If there's no self to listen, then who's listening? Huh? Eighth consciousness does not listen. Tôi hỏi ai nghe, ông nói là cái ai là giải thích nghe. Tôi nói ngược lại ai là giải thích không có nghe vậy. The eighth consciousness cannot listen. Nghe không được. Ai nghe bây giờ? Không có ngã là ai nghe bây giờ? Cẩn thận nói nghe. Cái ngã nghe, thì mà ai nghe thì không nghĩ là không cái ngã thì phải không nghe. He said, the self-listen, there's no self-listen means that there is no attachment to the self that listen. Doesn't mean there's no self. That's contradictory. Nói không tin, nói mình nghe nó. Thì làm gì được ngồi đây mình nghe và nó không có ngã thì nó gì nó được lý. Cho nên mình ngồi nghe mình đừng chắc là mình đang hiểu như vậy. Mình chắc vào cái nghe thì chắc là mình có mình Chị quá. Well, the apparatus embodies the ears, Yeah. You're just talking about not being benefits. That's what she's saying. Ông nói tiếng Anh cũng như vậy luôn. Ông chế như ông chia sư cô vậy. The problem when you ask who is listening is the word who because it presupposes a self. So that's why linguistically it's an impossible answer. So the correct answer would be the thus come one who listens, who has no self. Yeah. What do you mean? When you say who is there? The people, that's you don't want to. That means self.
You don't like it. Yeah. I hate it. I hate it. You probably don't like Bertrand Russell mathematics either. Ai rồi, giáo viên ngã đâu, không ngã sao ai nghe bây giờ? Hả? Ai nghe? Ai nghe bây giờ? Ai đang nghe bây giờ? Who's listening right now? Hả? Hả? Ai đang nghe? Có nghe không? Are you listening? Cũng không nghe, cũng không thích. Nó nhỏ chứ dễ sợ. They're so creative, these guys. I mean, they come up with all sorts of far-fetched explanations. Yeah. So she says, I read the sutra that no self is nirvana. If no self, how can there be nirvana? Không có ngã sao biết có niết bàn được? If there's no self, then how do you know it's nirvana? Huh? You get the question, how can you? How do you know it's nirvana? If there's a you, there's a self, you cannot know. Then who knows? It's the same question. Who knows? Who listens? Ai nghe, ai hiểu, ai biết? Hả? Tức là một môn, tức là chân ngã, chứ không phải là hữu ngã. Cái ngã nghe pháp là chân ngã để mình đến còn cái hữu ngã còn cái ngã khác, cái ngã khác. She says the true self listen is the false self that attaches. Better. Khá hơn tí. Yeah. You want to say the same thing? No, I was thinking, for Buddha probably no self, but for us who still have the self, we are the one who's listening. We are the one who's identifying nirvana or not nirvana because we're the one who's still judging. For Buddha probably doesn't matter to him if it's nirvana or not nirvana because it's emptiness. We are the one who's making it. Would you like to hear the answer? Biết là câu trả lời là sao không? Would you like to know the answer today? Huh? Quick one. Because I don't have a lot of time to explain it. I explain too much. There's nothing left I don't want to explain. Giảng nhiều quá, mấy thầy mấy cô sao nó có chuyện gì mà làm? Huh? Tell, do tell. We're waiting there. You waiting? Okay, I can't explain it to you. Giảng được. Yes, after when you refer to I'm listening on the past, okay, because they are not attached to the past, so they think there's nothing. I'm referring to something that I cannot explain to you. Cái mà tôi nói này giảng được. Cannot be explained. Giảng được. Tại sao vậy? Why is that? See, you have to pay attention here, folks. Nghe cho kỹ nha. Dùng cái trí mà hiểu cái thành vô ngã hiểu được. Vì vậy giảng được. If you use your conscious mind to try to understand what a no self is, you can't. That's why I cannot explain it to you. Because you insist on understanding it. Tại cái gì đòi hiểu là cái thằng vô ngã là gì tôi giảng được. Thấy cái Phật pháp nó dễ sợ không? You see how deep the Mahayana is. Isn't it fascinating? Huh? Nghe dễ sợ không? Muốn hiểu mà giảng được. Hiểu không? She said she understands.
Me too. Vui không? Để phát là vui sợ. Isn't it fascinating the Dharma is? How clever the Dharma is. It's so beautiful. Nó hay gì đến sợ. Isn't it fascinating? I get you to the point where you cannot even understand. Giỡn cái gì đó cái trình độ phải công nhận là không hiểu được. Cái đó là phải. Không cách nào mình hiểu được hết. Mình phải chặt cái đòi hiểu mình mới hiểu được, mình mới thấy được. You have to cut off that desire to understand for you to understand, to get it. Mình dễ sợ không? Try to explain it to Oren in cuckoo. You cuckoo. It took me 2 hours to bring you to this point. Ngày tôi bỏ 2 tiếng hồ để dẫn cho tới bước này nói ra. Dạ không được. Dễ sợ không? I spent 2 hours to explain to you, bring you to this point where I say I cannot explain it to you. It's even worse when you don't understand the language. Cái này thì nó nghĩa là cái con có sợ á, con nghĩ tất cả các vị rất là phúc báo, bởi vì thầy nói câu là giảng không được thì con phải xác định được câu là chung đã là niết bàn, tất cả các vị đã niết bàn. That's why this concludes my proof is that you have no contemplative wisdom whatsoever. Tôi nói vậy để chứng minh quý vị rằng quý vị không có cái quán huệ tí nào cả. Chỉ có văn huệ thì chưa có quán huệ. Nghe chưa? You hear me clearly? You only have hearing wisdom, you have no contemplation wisdom at all. You cannot have it until you break through the self. Thì phá tan nhãn thấy được cái quán này. See that? Nó ngồi dễ sợ không? You need to understand your limitation. Phải hiểu rằng có những cái mình chưa hiểu nổi. You need to understand your own limitations, that there's lots of things that I cannot grasp yet. So much I can't grasp yet. Be humble. Phải biết khiêm tốn. Có những cái mình chưa hiểu nổi, không cách nào mình hiểu được hết. And that's what makes cultivation so fascinating. Bởi vì tu nó hay như đó. Phải tới đó, phải bước qua cái tường rồi, bước qua cửa rồi mới thấy được. Chắc diễn tả cái này diễn tả không được. That's what makes cultivation so fascinating, because you need to cross the threshold to get beyond that door for you to see for yourself. It cannot be described to you. Okay? Vui không? And yet you can get there. Ai cũng tới đó được hết. Okay? Tu sẽ tới đó. Có cái phương pháp để mà tới qua cái ngưỡng cửa đó. There's a methodology that enables you to cross that threshold to see for yourself. Once you see for yourself, có phương pháp để cho quý vị qua cái ngưỡng thấy được cái bên kia gì. Một khi thấy rồi chuyện gì xảy ra? You come back, and you tell me, you know, you're right. I can't explain it to you either. Khi thấy rồi, trở lại nói gì với tôi? Thầy đúng. Giảng được. Cái người mà đòi giảng thành ngã là người chưa thấy được thành ngã. In other words, the person who tries to explain to you what the self or the no self is hasn't seen it yet.
that takes care of most of the people trying to explain Dharma to you. Anyone who tries to explain to you what the self is and non-self is, ain't got it. Người nào mà dám cả gan giảng cho mình thằng ngã gì, thằng vô ngã gì đó, mình nó chưa thấy cái thằng vô ngã. Mà dám diễn tả cho mình. Đọc thôi, đọc kinh là dạng như con vẹt thôi. Vô ngã gì, cũng bằng nữa. Vô ngã gì, tôi đọc hết ngũ sách mà vô ngã này, vô ngã này. Dễ mà, cái gì đâu mà không hiểu, đúng không? Kinh nó nói rõ ràng nhưng mà the people who investigate the Buddha Dharma and learn and study Buddha, they say, the self is this is no self, this is the self, this is no self. That's what the Sutra says. It's so clear. Ain't got it. Yeah? Questions? Okay. And if we have no questions, then we can try to wrap it up. Because it goes to another section. Nếu không có thì mình ngừng lại đây đi. Tại nó bắt đầu cái phần khác này. Okay. Final question. Ai có thắc mắc gì cuối cùng không? 141. Yes. Is it too much? You cannot find the self to ask questions. Hoặc là cũng kiếm được cái người ngã mà đòi hỏi. That'd be a good thing. Bị ngã gạt rồi đó. The self fools you. Yeah. So what's the point for the second year for them to They listen to the sutra to plant the seeds, to bring them to the point where they can break through themselves. You need to first listen. Why is that? Bởi cái huệ của bên văn thanh văn là sao? Họ phải cần trồng cái chủng tử để nghe ra. They need to first plant the seeds in their alive consciousness about the concept of no self. Phải trồng cái chủng tử và nói trong cái ai là giải thích mình nói là có cái gọi là không ngã. They need to know something called no self. Okay? Not the same no self that the world people talks about. Có cái vô ngã này không phải như những người thường ta nói đâu. Người thế gian khác ta nói có cái quan niệm gọi là vô ngã gì. Ta mình diệt ngã thì thành vô ngã gì. Là không phải cái đó. It's not that concept that the worldly people explain as you take the self, you remove the self, it becomes no self. There's no such concept. Okay? That understanding is wrong. You have at this point here, ngay lúc này quý vị ta chưa có đủ định lực. You need to be satisfied with the fact that there's something called a non-self. Phải tự thỏa mãn với cái quan niệm về là cái vô ngã mà quý vị chưa hiểu nổi. Chỉ biết là con vô ngã thôi, mà không cách nào mình hiểu được hết. That is wisdom right there. Nếu mình đi ngay bây giờ quý vị biết có cái gọi là vô ngã mà mình biết nữa mình không cách nào mình hiểu được, cái đó là cái văn huệ. Alright? So you need that wisdom first of something called non-self that you cannot comprehend. And you cultivate, and one day you will connect with that. Mình chỉ biết được ngày hôm nay ấy, mình có cái gì, cái hướng đi là cái vô ngã. Mình biết nó cái gì, mình biết nó ở đâu. You don't know where it is. You don't know what it looks like. Okay? All you know right now is a sense of direction. Cái pháp cho mình biết một cái đường hướng đi vào cái vô ngã thôi. Okay?
Một cái pháp cho phép một ngày nó cần tới gần, lúc mà tới gần đó, lúc tới đó rồi, cái vị sẽ nói, cái ông nó đúng, nhưng mà ông bịt mình. When you get there, you know I'm telling you the truth. Okay? That's wisdom. Cái đó là cái lệ. See, you understand why it's called wisdom now? Because it's not about understanding. You just need to know something there that cannot be explained. But when you get there, you know what it is. You will recognize it. Cái huệ là đó, mình không thể giảng nghĩa được. Mình chỉ biết nó có ở đó thôi. Và khi mình tới đó, mình mới thấy được nó là có đó thì wow, cái huệ. Thấy cái đặc biệt của huệ đấy, cái hiểu chưa? Now you understand the huge differentiation between understanding or intelligence versus wisdom. Fascinating, isn't it? Okay? So you don't need to false think. Đừng ngồi đó vọng tưởng cái gì. Cái huệ mình chỉ là cái mình biết cái đó thôi. Thì chừng nào mình tới đó. So in summary, there's no need to false think about it. Just be aware of something called non-self. Okay? And when you get there, you know what it is. You will recognize it. Đó sẽ nhận ra được nó. I promise. Tôi hứa cái gì đó. Tới đó sẽ thấy được. Sẽ nhận được nó. Okay? That's the best I can do. Tôi chỉ làm được chuyện đó thôi. Làm ơn được. You're saying just keep cultivating. Keep cultivating, you get there. And you get to that. You will get there. Yes. Something called non-self. You'll be there. Yes. You'll be there. You only have two alternatives. Có hai để có hai cái trường hợp khác nhau. Number one, I lie to you. Thứ nhất là tôi nói láo, tôi bịp quý vị. Okay? Or I tell you the truth. Hoặc là cái thứ hai, tôi nói sự thật. It's your choice. It's your choice. Cái đó là cái quyết định của quý vị. Quý vị nghĩ là có thiệt thì đi theo, không tin thì đừng đi theo. Vậy. If you believe it to be the truth, okay, then you have some hearing wisdom. You don't believe it's true, then you're completely stupid. I can't blame you. Yeah, I'm bad. I'm getting worse. I love it. That's because that's why it's wisdom. It's not something that can be explained. And this is where, bởi vì cái huệ nó đặc biệt cái đó, cái huệ là cái mình giảm được. So what does it mean? Nếu giảm được có nghĩa là gì? Nó có cái phước mới dám nhận nó, dám chấp nhận nó. That's why you need so many blessings for you to be able to accept it. Because your conscious mind says don't accept it. Tại một bên đó, cái thằng trí nó nói cái đồ tầm bậy, đừng có tin, đúng không? Mình là người có trí thức, mình là người thông minh, mình là người có thành công, bỗng nhiên nghe cái chuyện tầm bậy. Thằng trí nó nói không tin. But you have enough blessing on the other side. Ngược lại bên kia mình có đủ phước, mình nói không cần hiểu. Với cái phước đó phước nó quan trọng ở chỗ đó. This is why the blessing is so important. Even though your conscious mind says, reneges on that and says, listen, this is nonsense. This is not what your life is about. Your life, you train yourself and you acquire knowledge and you work on your intelligence, you sharpen your skills so that you're able to understand and seize it. Okay? And yet, this side here says, there's no need to understand. Yes? Are you saying that the self clouds our ability to have the inherent wisdom that's always there? Yeah, the self is a troublemaker. The inherent wisdom shines through no matter The self is the guy that stops you from realizing the non-self. Bởi vì cái ngã, that's a good point. Cái ngã là cái nó chặn mình, nó không cho phép mình thấy được cái vô ngã.
Thành nếu như một cái người nào mà nói muốn giả nghĩa cái vô ngã quý vị, phải qua thằng ngã quý vị là giả không được, vì vậy vì thằng ngã nó chặn hoài. Tầm bậy được cái gì hay không? Hay vui dễ sợ. You know, fascinating because the moment that you try to explain the non-self to the self intercept and say, this is nonsense. Don't believe it. The self wants survival is so strong. That's right. It says, you know, it denounces it as a false. It's a false concept. Going back deeper, that's where the faith comes in. Đi sâu hơn, được sâu hơn tí, bởi cái lòng tin nó quan trọng như vậy. Faith is of paramount importance. Có tín mới là qua được cái thằng ngã thôi. Only faith can help us break through the self. Is that easy? Is that easy? At the same time, is that difficult? Easy because it's nothing to it. Difficult because the self keeps on saying it's nonsense, nonsense. You are such a smart self. Why would you listen to this nonsense? Nó dễ, nó vừa dễ cũng là khó. Nó dễ là tại vì sao? Nó dễ tại vì nó có gì khó, mình chỉ tin thôi. Là xong, là sẽ tới đấy. Nó khó tại sao? Thằng ngã nó nhảy tin cái đó, đừng có tin cái chuyện này, chuyện tầm bậy. Mình là người thông minh đi làm đi tìm cái chuyện tầm phào đâu có được. Bởi vì nó mới khó. So this is the nature of our nature is self-contradictory. Cái người mình nó mâu thuẫn. Lúc tin. Bởi vậy cái tu hành nó khó vậy đó. Nó gọi là vui, nó gọi là tu. And to me, that's what makes cultivation fascinating. It's fun. That inner struggle, the inner contradiction, it's fascinating. That makes life so rich. Bởi vì cuộc đời nó sâu sắc, nó rộng dễ sợ. It's fascinating cultivation. The more you cultivate, the more you appreciate life. Càng ngày càng tu, càng thấy cuộc sống hay dễ sợ. Do not think, folks, do not think that we, us monks, the more we cultivate, we distance ourselves from society, from life. Just the opposite. Quý vị đừng có hiểu lầm rằng chúng tôi tu càng ngày càng xa lánh xã hội, càng ngày xa lánh sự thật, cái gì? Càng ngày càng tu càng tới gần sự thật hơn, càng ngày càng tu càng tới gần xã hội hơn. We get so much closer to society, so much closer to life. Nó vui cho nó. Yes? No, sure. Yeah. It doesn't show. It's not supposed to be shown. Cannot be seen. Just like self, it cannot be seen. Okay? Là sao? Có chuyện là sao? Khổ các sư mỗi người hành một bài kệ á, cho tổ xem mình nào tu ngã vô ngã gì. Thì luyện lên thì thấy là dạy được chúng rất là đông. Thì nghĩ là thần tú rồi mới làm cái bài kệ là như cây bồ đề văn như đại dương sáng xin tao bị lạnh chớ để lụi lắm vào. Thì vậy là sau này mới nghe được cái bài này thì không biết chữ, bây giờ người khác viết đáp lại. Thân vẫn phải cây bồ đề, tâm vẫn phải đại dương sáng, có gì nó tự đâu mà đâu. Thì tổ lại sống vấn đề cái bài đó vô hẳn. Đúng. Còn
cái người ông thần tú, ông chưa thấy ngã, ông cũng đòi ông diễn tả. So she said she understands, she have an excellent example. Cái đó cái ví dụ hay lắm á. Because between when in the Sixth Patriarch Sutra, that Master Srinivas did a great job explaining. Thầy ông Tuyên Hóa giảng cái kinh Lục Tổ hay lắm. He says there is a Shen Xiu, the leading disciple of the fifth patriarch, who wrote a poem basically saying that the body is a Bodhi tree, and thân như cây bồ đề. Cái gì? Dạ, thân như cây bồ đề, tâm như đèn đưa sáng. The mind is like a great bright mirror. Okay, constantly dusted. Do not let dust alight. That's the poem from Shen Xiu. Okay, so he's trying to describe that state. Okay, that self, that state of no self. Ông nên cố gắng diễn tả cái cảnh giới của vô ngã. In contrast, the sixth patriarch's poem, he corrected that, and he says, originally there is no body. Ông mới sửa lại nó là thân không phải là cái bồ đề. The body is no body tree. The mind is no great mirror. The mind is no great mirror. Where can dust alight? Okay, so that, and the fifth patriarch picked the sixth patriarch as someone understand. That's the example right there. Someone who tried to describe the non-self versus someone who's there. It says there's no self to describe. Tại cái đó cái ví dụ cho thấy rằng cái ông thần tú, ông đang cố gắng ông tả cái thằng ngã, cái thằng vô ngã. Còn ông Lục Tổ ông tới vô ngã rồi, cái gì đâu mà có gì đâu mà nói, không có gì để mà nói hết, không có gì để mà tả hết. Thành bởi vậy ông hiểu đạo rồi, ông thấy được cái thằng vô ngã. That's how the sixth patriarch saw the no self. He says nothing to describe, nothing to explain. And the guy who does not get it yet, he's trying to describe it. See, that's common mistakes of people. Cái đó hay, cái đó là cái một phần rất quan trọng của kinh Lục Tổ mà tôi phải từng giảng. Bây giờ mình từng giảng kinh Lục Tổ này. This is one of the major points of the Sixth Patriarch Sutra I need to explain. Now it comes about, I don't need to explain the sutra anymore. Okay, can we stop here today? Or any other questions? We need to go, we need places, we have places to go. Okay, let's stop here. May these merits and virtues adorn the Buddha's sphere land, reaping the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when its retribution body is done, the buoyant land of utmost bliss. Have a great week. Thanks for coming. Chúc quý vị có một tuần vui vẻ, đầy hạnh phúc.
Okay.